Ly hôn chồng tài hoa, người phụ nữ e lệ thành chủ tịch ngân hàng. Sau khi ly hôn từ Chí Ma, Trương Ấu Nghi trải qua rất nhiều biến cố. Người phụ nữ ấy đã kiên cường vượt qua thử thách, từng bước khẳng định giá trị của bản thân. Trong những phụ nữ thời dân quốc, tôi thích nhất một người, đó là Trương Ấu Nghi, vợ đầu của Từ Chí Ma. Ở tuổi xế chiều, Trương Ấu Nghi từng nói rằng: tôi muốn cảm ơn Từ Chí Ma vì đã ly hôn. Nếu không ly hôn, có thể tôi không bao giờ tìm thấy chính mình và cũng chẳng thể trưởng thành. Ông ấy giúp tôi giải thoát và trở thành một người khác. Từ Chí Ma là một tài tử đa tình. Hôn nhân của ông và Trương Ấu Nghi không phải là tự tìm hiểu, yêu đương, mà do hai gia đình mai mối. Tiếc rằng nàng có lòng mà chàng không có ý. Ngay từ lần đầu gặp mặt, Từ Chí Ma đã không ngần ngại mà thể hiện thái độ ghét bỏ Trương Ấu Nghi, nói vợ sắp cưới là đồ nhà quê. Dưới ngòi bút của bạn bè văn chương cùng thời, Trương Ấu Nghi được nhận xét là hình mẫu tiểu thư khuê các đúng chuẩn. Người này đường nét thanh tú, tử tế dịu dàng, trầm mặc ít nói, cử chỉ đoan trang, thông minh, diễm lệ. Trước khi ly hôn, Trương Ấu Nghi sợ làm sai, sợ khiến chồng ghét bỏ, sợ không được chồng yêu thương. Vì thế, dù là con gái nhà thế gia vọng tộc, nhưng khi ở bên cạnh Từ Chí Ma, bà ép dạ cầu toàn, khổ sở kiên trì để có được trái tim của chồng. Song tất cả nỗ lực của bà đều uổng phí khi sống với một người đàn ông không yêu bạn, dù bạn có cố gắng tới đâu. Trong mắt anh ta vĩnh viễn sẽ không nhìn thấy điểm tốt của bạn. Cuối cùng, sau khi Trương Ấu Nghi sinh đứa con thứ hai, Từ Chí Ma đã đưa tờ đơn ly hôn đến trước mặt bà. Sau khi ly hôn, Trương Ấu Nghi ở nơi đất khách quê người, vừa học tiếng Đức vừa đi làm. Họa vô đơn chí, đứa con trai thứ hai mà bà yêu thương lại bất hạnh chết yểu. Trong khoảng thời gian ngắn, Trương Ấu Nghi liên tiếp phải chịu đựng nhiều cú sốc nặng nề. Đau khổ khiến người ta tỉnh táo, nỗi đau ly hôn và mất con khiến bà trưởng thành hơn một cách nhanh chóng. Từ thiếu nữ vốn e lệ, rụt rè trước mắt trở thành một bông hồng gai góc, trải qua mưa gió, vững vàng bước tiếp để tạo nên giá trị của bản thân. Sau khi về nước, Trương Ấu Nghi dạy tiếng Đức ở trường đại học Đông Ngô dưới sự ủng hộ của anh trai cả. Một thời gian sau, bà nhậm chức phó chủ tịch ngân hàng tiết kiệm thương mại phụ nữ Thượng Hải. Từ một tay ngang trong ngành tài chính đến đắc cử chức chủ tịch nhiều năm liên tiếp, Trương Ấu Nghi từ một người bắt đầu học việc, chỉ sau mấy năm đã vững kiến thức tài chính chuyên ngành. Dưới sự quản lý của Trương Ấu Nghi, dù trải qua chiến tranh nhiều năm liên tiếp, nhưng ngân hàng này vẫn được duy trì và phát triển. Vượt qua bao nhiêu sóng gió của đời người, Trương Ấu Nghi đã có được sự tôn trọng của rất nhiều người. Từ Chí Ma cũng đã khen ngợi bà. Trương Ấu Nghi là một người phụ nữ có chí khí, gan dạ. 2 năm nay cô ấy đã tiến bộ rất nhiều, bước đi độc lập vững vàng. Từ trường đúng là rất có đường lối. Trương Ấu Nghi lênh đênh suốt nửa đời người, cuối cùng cũng xây dựng gia đình với người chồng thứ hai, Tô Kỷ, vào năm bà 50 tuổi. Tô Kỷ không tài hoa như Từ Chí Ma, nhưng ông mang lại cho Trương Ấu Nghi một gia đình ấm cúng, cho bà một chốn thuộc về. Tôi rất ngưỡng mộ Trương Ấu Nghi, bà là một người phụ nữ vừa dịu dàng vừa kiên trì, bền bỉ. Bà biết theo đuổi cái tôi, biết học hỏi, không ngừng phát triển bản thân để cứng cỏi vượt qua những thăng trầm, giúp cuộc đời mình có ý nghĩa hơn, tỏa sắc động lòng người. Khi người khác nhắc đến bà, không còn xem bà là một hạt cát bé nhỏ trong những mối tình của thi nhân nổi tiếng nữa, mà xem bà là Trương Ấu Nghi độc nhất vô nhị. Bà không phải là phụ kiện của ai, về mặt tinh thần hay vật chất bà đều là nữ hoàng của chính mình. Từ Chí Ma còn gọi là Trương Tự, tên lúc nhỏ là Hữu Thân. Ông là nhà thơ nhà văn hiện đại nổi tiếng của Trung Quốc, được coi là chủ soái của phong trào cách tân thơ ca. Từ Chí Ma là anh họ của tiểu thuyết gia kiếm hiệp nổi tiếng Kim Dung.